hi TV hi Samsung online à tan sana voice na hung tunga in chi som nga alin the frame TV an ti kha ani hi aman chu sing sari ne ka tam ania voice na hung tunga unboxing ka hang tho ni an pun kho be la ni here is Sibana 1 meter 25 centimeter 15 inches LS03T the frame QLED 4K ani hi ari Sibana tu hin a bom kam no ni hi intika unpacking dang hi a uluk le a hi mania lo intek met ni sin la tum him dinga si mania hi quick setup guide na ti le in book in card le a to dan ding in an si kani chun him hi stand na him ha hi pani ni chun hi user manual anta thì là quy phải không có thì dùng đằng tiếng là box sai là thì TV đằng hai gì nung tiếng hình hui chỉ han phân lục nào mà thì the frame TV lục cái chỗ thì là TV ăn dùng á đồ can sung drawer sung mà box pakat mà ta thì box chỗ box thằng ấy dùng tất cả tiếng này tôi lấy chỗ TV ăn đồ can hui sung thì pakat chỗ tôi lấy chỗ in sung ăn về em ấy thì cái này lấy in tiếng ta thì wall mount thì ở bao hi TV banga ta na ding thì ở mang wall nó unboxing la kun hi a box na kita a box kati thì ai thì nuôi xuống nuôi xuống cái box thu này ta drawer mà nhận đồ đấy TV nuôi ông mà ta thì hin TV hai thì power on na thì hin TV hai HDMI hai le adam giống na hai thì hin ông này thì ta cần thokin rui pakat phê ta cho là TV giống đinh anh cho thì box na thì hin đâu xin là tu hin TV cái đồ tu cái này TV cái độc thì cả khá tin các cái độc dầu nổ đó chẳng quy cái này như này TV thì cần đồng tiếng đó thì có được thì TV cho nó hiện trên hông chúng ta screen in compare thêm một nữa thì ala cha mi nan lama chun dit na chu mi nan lam nữa cho nên hung tin không in compare thêm nào mình ăn làm chúng nó bốc mail thêm nó in không mình ăn làm chúng nữa thì ăn chút đam đinh thì TV thì in tung ra thì chính là mà băng áp biểu thay nó băng áp biểu lần nổi áp chế không mà thì áp chế nó thì áp chế pakat thì bao mình thì không nó tung ra hai con thấy thì có tin right tấm right left right lục
chun ake dang pakhat chu ke ni a ni hon kan no ke jadi ake dang pakhat na ini mani ini masih itu semua jadi ake bukan ini ini alo mai ake bukan ini ano le anong ting hi andik na na ting ting ko thei ano ni tu hin hi in tung thei an ta ding na chu ma chun a tv connect na hi a tv connect na hi ni na ta le tu hin buk na he an tading na hi nan hung zela hi ei ti dang kan the frame tv a tv box a hin thui pakhat char aluta adang pok chu box dang aluta chu hi ani hi na intina in buka intina okay ini nan na flip ta okay yan kita arui hi hin fe ngata ini arui hi ta ka blue ti anung ki nga hu in block bet but ti hom lo hi hui pa char tu hi ti in chut thayam ta le tu hin tv ei in buk ei in tung thei ta tu hin ang tu nei le a tin khan pe la hilai kan in asi na ni kan ne ya hile in mil chara tv size kom di hile in mil to ka a tv size kom kan in so ka kan hisaba kan in so ka la hile ka chin ko ma uma hile ka lin ko ma uma ana chu hi size kai kai ni in asi na ni le mil to ka hisaba hi kan la kan kakak ini TV yang tukar ini ini pun dulu ni kata ini so ting ting nang ni ini nan pun dulu ta mungkin masih dino aku sudah aku ini nong chung hin na iyan pe hin fetlap tira ni lai andi atto da ha chun jower da kan si ka ni in komisi la hi lai hin an si pa ta chun hi user manual ada hi lo hai en kai na ding ni ta chun hi what is this hi remote remote hi ani no le ani sila chun hi hindi akin na hang hu hai na lo si long sila chun TV zong na hai ko ma hi power cord ani power cord hi hi lai hin na zong na ko nga hi nga zong ni nga ta chun hi ting na hung ting pe ka ta electric chun hin remote battery ko hong som hala remote battery hi na remote hi in ti ta
hi ba hin nong na ding ma TV ba remote ong na hi asai ham le ni oh hi double battery pa hi battery hin mangata angin bu ke ta tu hin power the frame